Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh những cây hoa lan khi nó đã bị thối hoặc đã bị nấm. Các bạn đừng bỏ đi. Chúng ta sẽ tiến hành bỏ hết tất cả những chất trồng cũ này ra khỏi cây. Vì khi chất trồng này giữ ẩm thì nó sẽ làm cho những chiếc rễ sẽ bị hư. Và nó chỉ phù hợp trong những môi trường công nghiệp, nơi mà điều khiển được nhiệt độ, độ ẩm, ánh sáng theo một cách lý tưởng nhất. Nên các bạn hãy bỏ hết tất cả những chất trồng này ra khỏi cây. Và cũng vì nó đã làm cho những chiếc rễ ở đây đã bị thối rất nhanh chóng. Các bạn cần kiểm tra và cắt bỏ những rễ hư này. Khi các bạn cắt những rễ này, chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ. Và những cành hoa như thế này, các bạn hãy cắt ra. Phần này đã bị hư, nên đã làm cho phần thân này, ngay tại những vị trí này, nó đã bị thối và làm cho những chiếc rễ ở đây đã bị khô. Nên các bạn hãy cắt bỏ phần này. Và phần này chúng ta không sử dụng được. Và những chiếc rễ còn tốt, các bạn hãy giữ lại. Nó sẽ giúp cho hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Và những cành hoa như thế này chúng ta không nên bỏ đi. Các bạn cần phải làm cho sạch những phần bị đen này của cây. Và khi quá trình làm sạch như thế này sẽ thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan nó sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và phần cành hoa này, những vị trí hoa đã nở, chúng ta sẽ không sử dụng được. Và các bạn hãy chọn những phần có chứa mầm cây nhỏ ngay tại đây. Và những phần này chúng ta sẽ cắt bỏ. Phần này sẽ giúp cho cành hoa được hút nước dễ hơn.
Sau đó hãy gỡ lớp vỏ này ra. Cây hoa lan nhỏ sẽ được mọc lên ngay tại đây của cành hoa. Các bạn sử dụng 1 lít nước. Sau đó hãy sử dụng bột baking soda và nó giúp cho hoa lan không bị nấm. Rất dễ dàng tìm mua tại các siêu thị. Hãy dùng một thìa. Các bạn chỉ hồi sinh được khi những phần gốc hoa lan nó vẫn còn tươi. Và hãy cho nước này vào. Hãy để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh rất nhanh. Và cành hoa này cũng để trong 30 phút. Hãy dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn có được những chiếc lá rất xanh và khỏe mạnh. Hãy nhớ lau dưới những mặt lá này. Và đây là một trong những cách để giúp cho những cây hoa lan không bị nấm, không bị vi khuẩn. Và những chiếc lá sẽ dần được trở nên cứng cáp và rất khỏe. Khi lá được sạch cũng sẽ thúc đẩy quá trình quang hợp của cây diễn ra được nhanh. Cây cũng sẽ tăng cường trao đổi chất tốt hơn. Và từ đó nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh và khỏe hơn. Loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan và dùng nó tưới vào để bảo vệ cho những chiếc rễ. Hãy áp dụng 14 ngày một lần cho cây. Và cách làm này đã giúp cho những chiếc rễ được hồi sinh, phát triển rất tốt. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất nhanh. Một loại dinh dưỡng rất tuyệt vời cho những cây hoa lan được phát triển và hồi sinh. Nó sẽ được xanh tốt và khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn lấy cành hoa và gốc hoa lan ra. Đến lúc này, gốc cây đã được hấp thụ những dưỡng chất và nó sẽ được hồi sinh rất tốt. Chúng ta chỉ phục hồi được khi phần này vẫn còn tươi và những chiếc rễ trên đây còn tốt. Nếu như những chiếc rễ này đã bị thối rất nhiều, các bạn sẽ không thể nào hồi sinh được. Vẫn sử dụng bột quế. Chăm sóc những cây hoa lan, chúng ta nên tận dụng bột quế để nó giúp cho hoa lan được phục hồi. Trong bột quế có tính kháng khuẩn tự nhiên. Và hãy bôi vào những phần này của cây. Cho một ít vào phần lõi, những phần cắt của rễ và những phần rễ bị thối mà chúng ta vừa cắt xong. Các bạn hãy bôi vào. Nó sẽ giúp cho những phần này được kháng khuẩn khử trùng. Và chúng ta hồi sinh thì nó sẽ không bị nấm. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông.
Cho rêu khô vào. Không tưới nước cho cây trong 5 ngày. Sáp đàn cày sẽ giúp cho vết cắt được khô tự nhiên và phần này sẽ không bị nhiễm khuẩn trong quá trình hồi sinh cây. Nó sẽ được bảo vệ cho phần này được tốt hơn. Các bạn cắt chai nhựa giống như mình. Giữ lại một phần như thế này. Và vẫn sử dụng mút cắm hoa. Sử dụng nước lọc. Và mình sẽ dán cố định lại phần này. Với cách làm này, các bạn chỉ kiểm tra nước ở đây. Khi nước ít sẽ bổ sung thêm. Nước sẽ được mút cắm hoa hút lên để giữ ẩm cho cành hoa. Đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Còn khi các bạn chăm sóc những cây hoa lan tại nhà, nếu như có những chiếc lá bị vàng thì chúng ta nên gỡ bỏ. Điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển tốt hơn. Sau đó các bạn sử dụng bột quế và hãy cho vào phần này. Nó sẽ giúp cho những phần này được khô một cách tự nhiên và những phần này sẽ không bị nhiễm khuẩn. Khi các bạn làm điều này thì chúng ta sẽ ngưng tưới nước từ 3 đến 5 ngày. Khi những phần này đã khô và lành lại thì hãy tưới nước và chăm sóc bình thường. Và sau 5 ngày, các bạn sử dụng bã cà phê. Khi cà phê đã qua sử dụng, chúng ta đừng bỏ đi. Nó là một trong những nguồn dinh dưỡng rất tốt. Các bạn có thể tận dụng điều này để chăm sóc hoa lan và những cây trồng khác phát triển. Hãy dùng một thìa cho vào 1 lít nước. Hãy lọc bỏ cặn.
Sau đó hãy tưới đều vào chậu. Do có tính kháng khuẩn nhẹ và chứa nhiều dưỡng chất, sẽ giúp cho chất trồng và rễ của cây được khử khuẩn và được bảo vệ rất an toàn trong quá trình hồi sinh. Hãy để trong 20 phút. Hãy dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh. Những chiếc lá bị vàng sẽ dần được xanh trở lại. Và điều này sẽ thúc đẩy sự tăng trưởng rất nhanh ở những cây hoa lan của chúng ta, giúp làm sạch bụi bẩn. Các bạn hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Và đây là một trong những chất hữu cơ đơn giản và rất dễ tìm tại nhà. Những cây hoa lan già hoặc những cây chậm phát triển, nó sẽ dần được xanh và phát triển tốt hơn. Điều này sẽ giúp cho những chiếc lá mới được phát triển tốt hơn. Và cũng tạo điều kiện giúp cho những chiếc rễ phát triển rất tốt. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ là một trong những loại dinh dưỡng tuyệt vời. Sau đó hãy tưới ngay vào gốc của cây. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Bộ rễ sẽ được bảo vệ. Nó sẽ được xanh và được bền vững hơn. Sau đó lấy ra. Và trong những ngày bình thường, các bạn chỉ dùng nước để tưới giữ ẩm và tưới phun sương 7 ngày một lần, để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Sau 4 tuần, cây lan đã được phát triển lên. Khi chúng ta sử dụng những cách làm đơn giản này, nó giúp cho những cây hoa lan được phát triển rất nhanh từ gốc. Và tùy vào những giống hoa lan thì có những cây luôn rất nhanh và có những cây rất chậm. Nên tùy vào những phương pháp và cách chăm sóc mà các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn phát triển và được hồi sinh tốt hơn. Và đến giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc rất dễ để giúp cho những cây như thế này nó sẽ được phát triển rất nhanh. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển tốt hơn. Một trong những cách làm tuyệt vời. Rễ cũng đã phát triển. Luôn có những cách làm và mình đã có chia sẻ trên kênh, các bạn có thể xem thêm. Còn đối với chậu hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì và nó đã giúp cho cây hoa lan nhỏ được mọc lên. Nó đã giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh trên cành hoa. Các bạn có thể tận dụng cách làm này để chúng ta nhân giống và hồi sinh những cây hoa lan phát triển. Với những cây hoa lan, khi các bạn sử dụng cành hoa để nhân giống thì nó sẽ nhỏ hơn so với phần gốc của cây. Đây là một trong những điều rất bình thường, vì thường dinh dưỡng của gốc cây lúc nào cũng nhiều và cành hoa thì dinh dưỡng sẽ ít hơn. Nhưng chúng ta chăm sóc một cách chu đáo và tốt thì những cành hoa này nó sẽ được phát triển rất nhanh và dễ. Tiếp tục đặt vào đây
Và giai đoạn này chỉ sử dụng 500 ml nước. Vẫn dùng bã cà phê để chăm sóc, nhưng hãy dùng 1/2 thìa. Sau đó hãy lọc vỏ cặn. Cho một ít dầu bình phun. Sau đó hãy phun lên cây hoa lan này, và nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Nó giúp cho hoa lan của các bạn được phát triển nhanh và dễ. Sau đó hãy đậy những chiếc rễ lại để bảo vệ cho những chiếc rễ non ở dưới đây, và tưới vào gốc của cây. Hãy để trong 20 phút. Và hãy dùng phần nước còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng, và làm sạch bụi bẩn trên hoa lan rất hiệu quả. Và nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần, giúp lột bỏ bụi bẩn, làm sạch lá hoa lan và thúc đẩy sự tăng trưởng nhanh ở những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Với cách làm này, ai cũng sẽ rất dễ dàng thực hiện tại nhà, và nó sẽ là một trong những chất dinh dưỡng hữu cơ mà các bạn dễ chăm sóc nhất. Nó giúp những chiếc lá mới phát triển rất xanh và rất khỏe, và những chiếc rễ sẽ được hồi sinh tốt hơn. Cây hoa lan này mình đã sử dụng loại dinh dưỡng này trên gốc nên sẽ không sử dụng tiếp, hoặc các bạn cũng có thể dùng nó để chúng ta phun trực tiếp cho những cây hoa lan đang còn nhỏ và đang giai đoạn phát triển, để giúp cho cây không bị nấm, không bị côn trùng. Và điều này sẽ thúc đẩy, giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển tốt hơn. Sau đó hãy tưới vào gốc của cây. Bộ rễ sẽ được bảo vệ và những cây hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh. Nó sẽ luôn được xanh tốt và được khỏe mạnh hơn. Và sau đó hãy lấy cây hoa lan ra. Chúng ta tiếp tục để cây ở nơi có ánh sáng và hãy đậy lại. Sau 3 tháng, khi các bạn sử dụng cách làm này, nó đã giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất khỏe. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh, và luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Hoa lan sẽ luôn được khỏe mạnh. Nó sẽ luôn được mọc và được hồi sinh từ gốc nhanh hơn. Khi sử dụng những cách làm này, chúng ta hãy đặt cây ở những nơi có ánh sáng trong ngày. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá được xanh và được khỏe hơn.
phương pháp rất tuyệt vời. Chúng ta tận dụng những chất hữu cơ tại nhà để giúp cho hoa lan được phát triển. Đây là điều sẽ giúp cho hoa lan được bền vững hơn. Còn đối với chậu hoa lan này, khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho cây hoa lan được mọc và phát triển nhanh hơn. Và chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất nhanh. Và bằng những cách làm như thế này, các bạn sẽ cần phải có sự kiên nhẫn. Vì đối với những cây hoa lan luôn có sức đề kháng và sự sinh trưởng đều không giống nhau. Nhưng khi chúng ta sử dụng cách làm này thì nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh và phát triển rất tốt. Cây sẽ luôn được khỏe mạnh hơn. Và đến giai đoạn này, mình sẽ trồng lại và rất yên tâm. So với những cây hoa lan được mọc từ gốc thì những cây hoa lan này nó sẽ nhỏ hơn là điều bình thường. Nhưng các bạn chăm sóc lại thì những cây hoa lan này sẽ được phát triển rất tốt. Một phương pháp tuyệt vời và đơn giản. Hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh với những cách làm dễ này. Các bạn trồng lại bằng vỏ thông. Và đối với hoa lan còn nhỏ, chúng ta nên sử dụng rêu. Và cũng như mọi khi mới trồng, các bạn hãy để cây ở nơi mát từ 3 đến 5 ngày. Khi cây đã dần được ổn định thì hãy cho cây ra ánh sáng. Hãy sử dụng bột baking soda. Và giai đoạn này chúng ta hãy dùng nửa thìa cho vào 500 ml nước. Các bạn hãy tưới đều vào gốc của cây và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho hoa lan được phát triển rất nhanh và được khỏe mạnh hơn. Và điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta sẽ không bị nấm. Cây sẽ được phát triển rất tốt. Hy vọng từ những cách làm đơn giản và rất dễ này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều. Mình có thêm nhiều phụ đề, các bạn có thể xem thêm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.